bơm rửa nó rất là quan trọng trong trong khi mình sửa soạn cái ống tủy, và những cái động tác, những cái chuyển động quay tới và lui hay đưa ra đưa vào, giống như là mình gõ nhẹ nhẹ. Et avec ce mouvement de tapotement, donc, et ce mouvement de va-et-vient, on ne pousse pas l'instrument, hein, on l'aide à pénétrer dans le canal. Thì với những cái động tác hay là những cái chuyển động tới lui như vậy á, thì nó sẽ không cho phép mình là không có ứng cái dụng cụ của mình vào trong cái chân răng, mà nó cho phép mình là đi sâu vào từ từ. Bon, là vous allez voir que en fait, dans cette dent qui a séjourné dans un bocal pendant des années, eh bien, on a une pulpe momifiée là, qui s'évacue. Pulpe momifiée. Une pulpe momifiée. Calcifiée si tu veux. Ở đây thì lúc nãy mình đã lấy ra một cái tủy mà nó bị còn nằm lại trong cái ống tủy. Donc après chaque instrument, beaucoup d'élégance, c'est très important. Hein. Pour un canal, ça peut être une seringue entière, 5 cc. Thì lúc mà mình sửa soạn thì là cái việc bơm rửa rất là quan trọng. Đối với lúc mà mình sửa soạn một lần thì mình phải bơm rửa một cái xi lanh cỡ khoảng 5 mm. Donc vous avez vu l'ouverture de l'entrée canalaire avec le fort réviseur. Là maintenant on en est à l'étape de la conicité. Vous voyez toujours le même mouvement. Au bout de 3 secondes, l'instrument arrive à la longueur de travail et on le fait travailler 3 secondes supplémentaires pour être sûr de notre efficacité. Thì các anh chị thấy trên hình ảnh hồi nãy là cái việc sử dụng cái mũi Fourier Tweezer để tạo được vào cái ống tủy, và mỗi cái dụng cụ như vậy chúng ta sử dụng là 3 đến 4 giây để đưa vào cái ống tủy, và sau đó sử dụng đến 3 đến 4 giây nữa để mình chắc chắn rằng là mình đã sửa soạn tốt cái ống tủy. Conicité 6, et en dernière conicité, dernier instrument, on va balayer les parois pour éliminer tous les débris, parce que ça travaille beaucoup. Cái độ thuông vừa nãy là mình sử dụng cái liêm có độ thuông là 6. Et dans ce cas-là, juste pour vous montrer la réalisation de la conicité 8. Encore une fois, l'instrument rentre avec la longueur de travail moins 2 ou 3 mm, donc ça veut dire qu'il a encore du travail à effectuer. Thì ở đây thì thầy sử dụng cái cây mà có cái độ thuông là 8 để mà miêu tả cho anh chị. Thì hồi nãy lúc mà đưa vào thì mình thấy cái liêm nó bị đốt ở ngay cỡ khoảng 2-3 mm, chứng tỏ là mình cần phải làm sạch thêm phần 2-3 mm một chốc để đi được hết chiều dài của tủy. Donc voilà, la préparation est terminée, on va passer à l'ajustage du cône. Et dans ce cas-là, dans cette technique, on ne parle pas que de préparation canalaire, on parle aussi d'obturation, qui est une obturation express aussi, vous allez voir pourquoi. Thì ở đây thì sau khi mà sửa soạn ống tủy hay là sửa soạn xong hết rồi thì mình sẽ chuyển qua một cái giai đoạn là giai đoạn trám vít ống tủy. Thì cái giai đoạn trám vít ống tủy này thì mình sử dụng một cái côn, thì người ta gọi là express luôn, thì các anh chị sẽ thấy. Parce qu'en fait, on va ajuster le cône en longueur et non pas en diamètre. Et je vous montrerai en détail la technique d'ajustage du cône qui est extrêmement simple. Và mình sẽ sử dụng cái côn theo cái chiều dài của làm việc, chứ không phải là theo cái đường kính. Et donc ce cône qui est un cône médium, qui n'est pas calibré, a une conicité de 5% et donc s'adapte parfaitement aux conicités à partir de 6%. Thì ở đây mình sẽ sử dụng một cái côn mà có cái độ thuông là 5%. Thì cái côn này nó thích nghi hoàn hảo cho việc sử dụng cái chân của mình đó, hoặc là 6%, cái độ thuông là 6% nữa. Et avec cette technique d'ajustage de cône, eh bien vous allez vous rendre compte que dans 95% des cas, 95% de vos préparations, immédiatement vous allez avoir un ajustage parfait de votre cône en longueur. Thì với cái việc sử dụng cây côn này thì các anh chị sẽ thấy trong 95% trường hợp thì chúng ta có một cái sự thích ứng rất là tốt, chính xác. Oui. Oui. Avec la conicité, hein? Parce qu'on utilise, dans cette technique, on n'utilise que des cônes médiums. Tại vì trong cái kỹ thuật này người ta sử dụng với cái côn là medium là trung bình. Parce que les cônes qui sont donc un peu plus gros que les cônes médiums sont trop gros pour rentrer dans cette conicité. Thì nói là nếu mà mình sử dụng cái côn mà
không phải là cái số medium ấy, thì nó lại lớn quá so với cái độ thun là 8. Et le cône médium va servir à compresser le ciment dans le canal et sert à remplir le maximum de volume de la préparation. Và cái côn medium là cái côn mà trung bình này á, thì nó sẽ là nén tốt cái xi măng. La question qu'il a posée est assez parce que tu fais à la quantité 6, tu mets un peu 5, ça c'est pourquoi c'est parfait. Il y a un écart. Oui, mais j'ai compris. Les 3 degrés, ils sont minimes par rapport au volume du canal. C'est pas grand chose. 3 degrés, c'est pas grand chose. Oui, j'ai compris la question. Et j'ai répondu que si on prend des cônes de taille supérieure, ils sont trop gros pour entrer dans la conicité. Tout simplement. Donc, toutes les obturations, vous pourrez les faire à condition d'avoir au minimum une conicité 6. Si vous avez une conicité 4, ça ne rentrera pas évidemment. Vous pourrez les faire avec ces cônes médiums. Pas besoin d'avoir autre chose. Trong những tất cả các trường hợp thì chúng ta có thể sử dụng cái côn medium 6, ngoại trừ trong trường hợp mà chúng ta là sửa soạn á, và chỉ có cái độ vuông là 4 á, thì chắc chắn là cái côn medium này nó không có vào được. Như là cái ảnh này nó đề nghị với mình là nó hướng dẫn cho các người phải là chuyên gia về phòng da và mấy cái như là mình như là mình làm không có cái gì là chỉ đề nghị một cái độ côn thôi với medium là 5 độ thì 5 độ thì mình vô cái mỗi độ 6 độ nó vô được hay mình vô độ 8 độ Đó là nó sẽ bị nén bởi cái xi măng trắng của mình. Ông sẽ nấu chưa?